Hãy cùng quay trở lại một buổi tối tháng 8 năm 1986 tại vùng cao nguyên Tây Bắc Cameroon, một nơi biệt lập, yên bình và gần như không được thế giới biết đến. Ở đây, giữa những thung lũng xanh rì và những triền núi lặng lẽ, có một hồ nước tròn như chiếc gương đen khổng lồ. Người dân gọi nó là Lake Nyos. Đó là một nơi mà bề ngoài trông hoàn toàn vô hại. Buổi tối hôm ấy, bầu trời Cameroon vẫn như mọi ngày khác. Gió nhẹ thổi qua những tán cây. Trẻ em đã đi ngủ. Các hộ gia đình đang tắt đèn, chuẩn bị nghỉ ngơi sau một ngày dài. Gia súc được buộc bên cạnh những túp lều nhỏ. Không ai hay biết rằng chỉ vài phút nữa thôi, một thứ vô hình sẽ tràn xuống như cơn ác mộng. Khoảng 9 giờ tối, bầu không khí đang yên lặng bỗng bị phá vỡ bởi một âm thanh kỳ lạ vọng lên từ hồ nước. Không phải tiếng nổ lớn, không phải tiếng sét, mà là một âm thanh trầm, bị bóp nghẹt, giống như tiếng hơi nước thoát ra từ một cỗ máy khổng lồ đang nằm sâu dưới lòng đất. Những người sống gần bờ hồ kể lại rằng họ nghe thấy một tiếng ầm kéo dài, rồi ngay sau đó là cảm giác mặt đất khẽ rung lên. Không ai hiểu chuyện gì đang xảy ra. Không ai chạy đi kiểm tra. Và cũng không ai biết rằng đây chính là giây phút đánh dấu sự bắt đầu của thảm họa tàn khốc nhất trong lịch sử Cameroon. Chỉ vài phút nữa thôi, khi cột khí đầu tiên phun lên từ mặt hồ, toàn bộ thung lũng sẽ bị bao trùm bởi một thứ mà không ai có thể nhìn thấy, nhưng ai hít phải đều sẽ chết ngay lập tức. Đêm hôm ấy bắt đầu như mọi đêm khác, nhưng nó sẽ kết thúc với 1.700 sinh mạng không bao giờ tỉnh lại. Ngay sau tiếng âm vang trầm đục đó, mặt hồ Nyos bắt đầu chuyển động. Nước không cuộn sóng mà sôi lên như thể có một con quái vật khổng lồ đang cựa mình dưới đáy. Rồi bất ngờ, từ trung tâm, một cột nước khổng lồ bắn thẳng lên trời. Nhưng điều kinh khủng nhất không phải là nước, mà là thứ đi kèm theo sau. Một đám mây khổng lồ dày đặc trắng đục như xương bật ra từ lòng hồ. Nó cuộn lên như hơi nước bốc từ ấm nước đang sôi, nhưng lại không hề có nhiệt. Không ánh sáng, không tiếng động, chỉ có sự lan rộng âm thầm của thứ khí vô hình có tinh khiết. Trong vài giây, đám mây ấy phủ toàn bộ bề mặt hồ, rồi bắt đầu tràn xuống các sườn đồi như nước tràn khỏi miệng một chiếc ly. Có nặng hơn không khí. Nó trượt xuống thung lũng, lặng lẽ và bình thản như một dòng nước lạnh. Những người đầu tiên chạm phải nó, không kịp chạy, không kịp kêu, không kịp hiểu chuyện gì xảy ra. Một gia đình đang ngồi bên trong ngôi lều của họ. Không có tiếng động lạ, không có dấu hiệu báo trước. Chỉ có âm thanh nhỏ nhất tụt. Đó là khi ngọn đèn dầu vụt tắt, không phải vì gió, mà vì oxy trong phòng bị hút sạch trong vài giây. Người cha gục xuống đầu tiên. Người mẹ bất tỉnh ngay sau đó. Lũ trẻ ngủ mà không bao giờ tỉnh lại nữa. Không một ai kêu cứu. Không một tiếng bước chân chạy. Không một tiếng vật lộn. Co giết người trong im lặng tuyệt đối. Khi dòng khí độc lan xuống thung lũng, nó đi qua từng ngôi nhà, từng cánh đồng, từng chuồng trại. Gia súc ngã rạp xuống đất. Kim rơi thẳng từ trên trời. Côn trùng nằm la liệt như bị một bàn tay vô hình quét sạch. Cả vùng đất chìm vào sự yên ắng đáng sợ. Một sự im lặng không phải của ban đêm, mà là im lặng của cái chết. Trong chưa đầy 3 phút, những ngôi làng dưới chân núi không còn lấy một hơi thở sống. Khi mặt trời lên vào sáng ngày 22 tháng 8 năm 1986, ánh sáng đầu tiên chiếu xuống thung lũng Nyos. Nhưng không có tiếng trẻ con, không có tiếng gà gáy, không có tiếng giã người chuẩn bị cho một ngày mới. Chỉ có sự im lặng tuyệt đối, một sự im lặng nặng nề đến mức khiến ai bước vào cũng lập tức cảm thấy gai sống lưng. Những người sống ở khu vực cách hồ vài cây số bắt đầu nhận ra điều kỳ lạ. Không thấy ai từ các làng hạ lưu lên chợ. Không có ai ra đồng. Không có khói bếp. Không có bất kỳ dấu hiệu của sự sống. Một nhóm người tò mò quyết định xuống thung lũng để kiểm tra. Họ bước đi, nhưng càng đi, không khí càng trở nên nặng và khó thở. Dọc đường, họ bắt gặp cảnh tượng đầu tiên. Những con bò nằm bất động, mắt mở trừng trừng như bị dập tắt trong một khoảnh khắc. Xa hơn, dưới chó, lợn nằm la liệt, không hề có dấu vết vật lộn hay bị thương tích. Tất cả như đang ngủ, nhưng không bao giờ tỉnh lại. Khi họ đến ngôi làng gần nhất, cảnh tượng trước mắt khiến họ lùi lại vì sốc. Cả làng im phăng phắc. Không một ai đứng dậy chào hỏi. Những người ngã gục ngay trên đường đi. Một số nằm trước cửa nhà, như thể họ vừa mở cửa và chết ngay lập tức. Trong các ngôi nhà, nhiều gia đình gục chết trên giường theo đúng dáng ngủ đêm qua. Thần chết lấy họ đi mà không cần báo trước. Một ngôi nhà vẫn còn cửa mở hé. Người em trai bước vào gọi. Không ai trả lời. Trong ánh sáng mờ, anh thấy cả gia đình mình. Các mẹ, ba anh chị em nằm im lìm trên sàn. Anh quỳ xuống, lay họ dậy. Nhưng tất cả đều lạnh ngắt. Và trong không khí vẫn còn vương lại mùi nồng của khí co chưa kịp tan hết. Không ai hiểu chuyện gì đang xảy ra. Nhưng tất cả đều cùng nghĩ một điều. Đây không phải là tai nạn bình thường. Những con số khiến cả thế giới rùng mình.
Khi đội cứu hộ quốc tế đến nơi, hiện trường trải dài nhiều km. 1.746 người chết, nhiều người gục ngay trong tư thế sinh hoạt bình thường. Hơn 3.500 con gia súc bị quét sạch. Thực vật trong vùng úa vàng như bị độc khí hun khô. Nhiều người sống sót bị tổn thương phổi nặng, thần kinh, mất trí nhớ tạm thời. Một số may mắn thoát chết kể lại: tôi tỉnh dậy và thấy tất cả người thân xung quanh đã chết. Tôi nghĩ mình là người duy nhất còn sống trên thế giới. Một số ngôi làng mất toàn bộ dân cư, biến thành những thị trấn ma chỉ trong một đêm. Cả vùng Nios chìm trong bầu không khí chết chóc, như thể một lời nguyền cổ xưa vừa trỗi dậy từ lòng đất. Theo thảm họa kinh hoàng, tin tức lan ra khắp thế giới. Các nhà khoa học từ Mỹ, Pháp, Nhật, Anh đồng loạt bay đến Cameroon. Ai cũng đặt cùng một câu hỏi: làm sao chỉ một hồ nước có thể giết 1.700 người trong vài phút? Để tìm câu trả lời, họ bắt đầu một cuộc điều tra sâu chưa từng có. Sự thật đầu tiên, hồ Nios không phải hồ bình thường. Hồ Nios nằm trên một miệng núi lửa đã tắt. Bên dưới lòng hồ là các lớp đá mama nóng còn hoạt động nhẹ. Những khối mama này liên tục thải qua các khe nứt dưới đáy hồ. Nó không thoát ra ngoài mà tan vào nước sâu, giống như cách bạn lắc một chai nước có ga. Nhưng khác ở chỗ, nước sâu lạnh giúp co tan nhiều hơn. Áp suất dưới đáy hồ rất lớn nhốt khí lại hiệu quả. Hồ Nios trở thành chai coca khổng lồ, và đáy hồ tích tụ lượng co nhiều gấp hàng trăm lần mức bình thường. Không ai biết rằng dưới mặt nước xanh yên bình ấy là một quả bom khí độc tự nhiên, đang căng dần. Sự thật thứ hai, chỉ cần một kích động nhỏ để kích nổ. Các nhà khoa học phát hiện một điều: chỉ cần một tác nhân đủ mạnh làm nước ở đáy hồ bị khuấy lên, co sẽ thoát ra ồ ạt theo kiểu phun nổ, gọi là limnic eruption. Vậy tác nhân đó là gì? Nhiều giả thuyết được đưa ra. Một đống đất đá từ sườn núi sạt xuống hồ. Có bằng chứng cho thấy trước vụ phun, một mảng sườn hồ đã bị sụt. Khối đất đá này rơi xuống và khuấy nước đáy, giải phóng khí. Hai, thì một trận mưa lớn làm nước lạnh dồn xuống đáy hồ. Nước lạnh nặng hơn chìm xuống, đẩy lớp nước dầu co lên. Và hoạt động địa chất nhẹ, tương tự động đất nhỏ. Dù không đủ mạnh để cảm nhận, nhưng đủ để khuấy lớp nước ổn định dưới đáy. Có thể một trong ba, hoặc cả ba cùng lúc. Nhưng kết quả thì chỉ có một: hồ Nios bị bật nắp. Co thoát ra như chai coca bị lắc mạnh và mở nắp bất ngờ. Sự thật thứ ba, co không màu, không mùi nhưng giết người trong 10 giây. Khi lượng khí khổng lồ trào lên, nó tạo thành một cột nước cao 100 mét, kèm theo một đám mây co dày hàng chục mét. Co nặng hơn không khí nên nó tràn xuống thung lũng như dòng nước vô hình, cuốn theo mọi sinh mạng. Sự thật thứ tư, hồ Nios vẫn còn đủ co để giết người thêm một lần nữa. Điều khiến các nhà khoa học lạnh người nhất: nếu không can thiệp, thảm họa sẽ lặp lại. Và lần sau, số người chết có thể còn lớn hơn. Dưới đáy hồ vẫn còn một lượng co khổng lồ. Thậm chí lượng khí độc tiếp tục tăng lên mỗi năm. Hồ Nios vẫn là một quả bom chưa tháo ngòi. Sau khi toàn bộ sự thật được hé lộ, các nhà khoa học nhận ra rằng thảm họa năm 1986 chỉ là lời cảnh báo đầu tiên. Hồ Nios vẫn còn tích tụ một lượng CO2 khổng lồ dưới đáy, đủ để giết hàng ngàn người thêm một lần nữa nếu nó bất ngờ trào lên. Những ngôi làng còn sống sót nằm ngay vùng hạ lưu, và nếu hồ phun khí độc lần thứ hai, không chỉ con người mà cả đất đai, động vật, thậm chí những khu định cư mới cũng sẽ bị xóa sạch. Hồ Nios lúc này chẳng khác gì một quả bom sinh học khổng lồ, im lặng, vô hình và không biết sẽ phát nổ vào lúc nào. Để cứu lấy vùng đất này, các nhà khoa học buộc phải nghĩ ra một cách để xả khí hồ Nios từ từ, an toàn và liên tục. Ý tưởng được đưa ra nghe có vẻ điên rồ: đặt một đường ống khổng lồ cắm sâu xuống đáy hồ, rồi hút toàn bộ CO2 tích tụ phía dưới lên mặt nước, giải phóng nó vào không khí một cách có kiểm soát. Khi đường ống được lắp đặt và mồi bằng máy bơm, thứ xảy ra tiếp theo khiến ngay cả những kỹ sư có mặt tại đó cũng phải đứng lùi lại. Nước từ đáy hồ bị kéo lên với áp lực khủng khiếp. Khi gần lên đến mặt nước, áp suất giảm đột ngột khiến CO2 trong nước thoát ra ồ ạt, tạo thành một cột nước trắng xóa phun lên trời như vòi rồng. Và điều đáng ngạc nhiên nhất là sau khi khởi động, hệ thống này tự hoạt động vĩnh viễn. Khi nước dầu CO2 trào ra, nó tạo lực hút kéo thêm nước dưới đáy lên, rồi tiếp tục phun. Từ đó, hồ Nios bắt đầu được giải nén từng chút một. Nhưng chỉ một đường ống thì không đủ. Lượng CO2 trong hồ quá lớn và tốc độ tích tụ tự nhiên vẫn tiếp diễn mỗi năm. Vậy là họ lắp thêm đường ống thứ hai, rồi thứ ba. Và vòi phun khí này hoạt động liên tục suốt hàng chục năm trời, như ba ống xả áp của một nồi áp suất khổng lồ đang nguội dần. Dù vậy, mối nguy hiểm khác vẫn rình rập. Các nhà khoa học phát hiện con đập tự nhiên ở phía bắc hồ đang yếu đi. Nếu một ngày nó vỡ, hàng triệu mét khối nước sẽ đổ xuống thung lũng, quét sạch mọi thứ trên đường đi và khiến hồ xáo trộn cực mạnh. Một cú sốc như vậy đủ để kích hoạt một vụ phun CO2 khác. Vì thế, Cameroon và các tổ chức quốc tế đã bắt đầu củng cố bờ hồ bằng những bức tường bê tông khổng lồ để ngăn thảm họa kép xảy ra. Ngày nay, sau nhiều năm giải nén,
lượng CO2 trong hồ đã giảm đáng kể, nhưng hồ Nios vẫn được giám sát liên tục. Không ai dám chắc rằng nó hoàn toàn an toàn. Người dân vẫn sống với sự cảnh giác thầm lặng. Bởi lẽ, họ biết rõ rằng dưới mặt nước tĩnh lặng kia, hồ Nios vẫn là một sinh vật ngủ quên. Một sinh vật đã từng thức giấc vào năm 1986 và chỉ cần một sai sót nhỏ, nó có thể thức giấc thêm một lần nữa. Nhiều năm đã trôi qua kể từ đêm định mệnh năm 1986. Giờ đây, khi nhìn vào hồ Nios, bạn sẽ không thấy bóng dáng nào của một thảm họa từng giết chết cả một thung lũng chỉ trong vài phút. Mặt hồ yên tĩnh, phẳng lặng, xanh thẫm như chiếc gương khổng lồ giữa núi rừng Cameroon. Khách du lịch đôi khi vẫn ghé thăm, đứng từ xa ngắm cảnh mà chẳng hề hay biết rằng nơi này từng là tâm điểm của một trong những sự kiện đáng sợ nhất lịch sử tự nhiên. Nhưng bên dưới vẻ bình yên ấy, hồ Nios vẫn chưa hoàn toàn vô hại. Các nhà khoa học kể rằng lượng CO2 trong lòng hồ dù đã được giảm bớt nhờ hệ thống khử khí, nhưng quá trình sinh khí từ Mama không hề dừng lại. Nó vẫn âm thầm tiếp tục, từng ngày, từng giờ hồ Nios theo một cách nào đó vẫn sống, vẫn thở và vẫn tích tụ những gì đã từng giết chết hàng nghìn người vào năm 1986. Những đường ống khử khí đang hoạt động liên tục như những chiếc van xả áp của một cỗ máy khổng lồ dưới lòng đất. Chúng phun lên những cột nước trắng xóa, giải phóng khí độc trước khi nó kịp tích tụ quá mức. Nhờ đó, hồ hiện tại an toàn hơn rất nhiều. Nhưng có một vấn đề mà nhiều người không biết, những quả đồi bao quanh hồ đang yếu dần. Cuộc điều tra địa chất cho thấy bức tường tự nhiên ở phía bắc hồ, nơi giữ toàn bộ khối nước khổng lồ lại, đang có dấu hiệu nứt, dạn và mòn đi theo thời gian. Nếu bức tường này sụp đổ, hàng chục triệu mét khối nước trong hồ sẽ tràn xuống thung lũng, tạo ra một trận lũ quét thảm khốc. Và điều đáng sợ là ngay cả khi lượng CO2 được kiểm soát, lũ nước này vẫn có thể kéo theo khí độc còn sót lại, tạo nên một thảm họa kép nước lũ phía trên và hơi độc phía dưới. Chính phủ Cameroon và các tổ chức quốc tế đã nhiều lần cảnh báo nguy cơ này. Họ cho rằng nếu bức tường tự nhiên bị phá vỡ, nó có thể gây ra hậu quả còn tồi tệ hơn. Đêm năm 1986, thậm chí có nhà nghiên cứu đã gọi đây là quả bom nước đang chờ phát nổ. Ngày nay, một số làng ven hồ đã bị di rời, nhiều khu vực được đánh dấu nguy hiểm và hạn chế tiếp cận. Dù vậy, có những gia đình vẫn sống quanh đó vì đây là nơi họ sinh ra, nơi có đất đai và nguồn nước. Với họ, hồ Nios vừa là hiểm họa, vừa là cuộc sống. Và mỗi buổi chiều, khi mặt trời lặn xuống phía sau dãy núi, những cột nước từ ống khử khí vẫn đều đặn phun lên như tiếng thở dài của trái đất. Hồ Nios đến tận ngày nay vẫn là một lời nhắc nhở lạnh người rằng thiên nhiên không cần đến động đất hay bão tố để trở nên nguy hiểm. Đôi khi là thứ giết người lại không có hình dạng, không có màu sắc, không có âm thanh, chỉ là một lớp khí vô hình nằm yên lặng dưới mặt nước, chờ khoảnh khắc được giải phóng. Và có lẽ bài học lớn nhất mà hồ Nios để lại cho chúng ta chính là điều này: những nơi tưởng chừng bình yên nhất đôi khi lại che giấu những bí mật đen tối nhất. Thiên nhiên luôn có cách để nhắc con người rằng chúng ta chỉ là những vị khách tạm thời trên hành tinh này, và nếu không hiểu nó, chúng ta sẽ phải trả giá. Ngày nay, hồ Nios trông vẫn yên bình như nó đã từng trước năm 1986. Mặt nước phẳng lặng, bầu trời phản chiếu như một tấm gương xanh, và những người không biết câu chuyện sẽ chẳng bao giờ tưởng tượng rằng nơi đây từng là sân khấu của một thảm kịch khiến cả thế giới rùng mình. Nhưng với những ai đã sống sót và với những nhà khoa học từng đứng trên bờ hồ này, Nios không bao giờ còn là một hồ nước bình thường nữa. Nó là một biểu tượng, một lời cảnh báo, một minh chứng rằng thiên nhiên không cần đến động đất, núi lửa hay bão tố để giết chết hàng ngàn người. Chỉ cần một thay đổi nhỏ, vô hình và im lặng. Sau thảm họa, nhiều ngôi làng quanh hồ đã bị bỏ hoang. Người dân sợ quay trở lại, không phải vì sợ nước, cũng không phải vì sợ ký ức, mà là vì họ biết thiên nhiên có thể lặp lại bất cứ lúc nào. Khi mặt trời lặn, khi gió thổi qua những thung lũng trống rỗng, nơi này mang một vẻ im lặng khó tả, như thể mặt đất vẫn đang thì thầm về đêm định mệnh năm 1986. Nhưng từ nỗi đau ấy, nhân loại cũng học được nhiều điều. Hồ Nios trở thành bài học lớn trong địa chất học, khí tượng học và quản lý thảm họa. Nó khiến các nhà khoa học rà soát lại hàng chục hồ khác trên thế giới, nơi CO2 có thể tích tụ một cách âm thầm. Nhờ Nios, nhiều cộng đồng ở Rwanda, Congo, Papua New Guinea và Đông Phi đã được cảnh báo và bảo vệ trước khi một thảm họa tương tự xảy ra. Hồ Nios, dù vô tình, đã cứu những sinh mạng chưa từng biết đến Cameroon. Thảm họa năm ấy cũng cho chúng ta thấy một sự thật lạnh người, loài người không phải lúc nào cũng kiểm soát được thiên nhiên. Chúng ta chỉ đơn giản là những vị khách tạm thời trên hành tinh này. Những gì nằm sâu dưới lòng đất, những gì bị che giấu trong nước, trong đá, trong bóng tối, đôi khi mạnh mẽ hơn nhiều so với bất kỳ thứ gì chúng ta tưởng tượng. Đến hôm nay, dù hệ thống ống thoát khí vẫn hoạt động, dù phương pháp giám sát đã hiện đại hơn, Lake Nios vẫn không hoàn toàn an toàn. Nó không còn là quả bom sắp nổ, nhưng nó cũng chưa bao giờ thật sự vô hại. Giống như một con thú từng nổi điên, nay đã bị xích lại, nhưng chỉ cần một sai lầm, nó vẫn có thể vùng lên. Khi đứng trước hồ Nios, nhiều người kể rằng họ cảm nhận được một thứ gì đó rất lạ, một cảm giác u tịch, sâu thẳm, như thể dưới mặt nước kia vẫn còn linh hồn của những người đã nằm xuống. Nơi đây không chỉ là một hồ nước, không chỉ là một thảm họa, nó là một ngôi mộ tự nhiên, khổng lồ và vô hình, được niêm phong bằng chính khí trời. Và có lẽ đó chính là điều khiến hồ Nios trở nên đáng sợ nhất.
Nó im lặng, nó bất động, nó không hề báo trước, nhưng nó có thể thay đổi cả một vùng đất chỉ trong vòng vài phút. Đêm năm 1986 đã trôi qua gần 4 thập kỷ, nhưng bài học từ nó thì vẫn còn nguyên giá trị. Trên hành tinh này có những mối nguy không hề ồn ào, không hề rung chuyển mặt đất, không cần đến lửa hay băng. Chúng chỉ cần một chất khí vô hình và một khoảnh khắc. Và đôi khi chính những nơi trông bình yên nhất lại là nơi ẩn giấu những bí mật kinh hoàng nhất. Ngày nay, khi bước đến hồ Nios, bạn sẽ thấy mặt hồ dường như lại yên bình như chưa từng xảy ra điều gì. Nước vẫn xanh trong, bầu trời vẫn trải dài phía trên và những ngọn núi âm thầm đứng gác quanh thung lũng. Nhưng sự bình yên ấy chỉ là một lớp vỏ mỏng manh che phủ những gì từng diễn ra bên dưới. Bởi tất cả những ai biết câu chuyện của năm 1986 đều hiểu rằng đằng sau vẻ đẹp ấy là ký ức của một thảm họa không thể nào quên. Những chiếc ống khử khí vẫn tiếp tục nhả những dòng bọt nhỏ đều đặn lên mặt nước, như tiếng thở dài không dứt của một hồ nước từng bùng nổ và giết chết hơn 1.700 người chỉ trong vài phút. Nó như lời nhắc nhở rằng thiên nhiên có thể im lặng hàng thế kỷ, rồi bất ngờ giải phóng sức mạnh đủ để nhấn chìm cả một cộng đồng. Hồ Nios là minh chứng rõ ràng rằng không phải mọi hiểm họa đều có hình dạng của bão tố hay núi lửa rực lửa. Có những thảm họa vô hình, không màu, không mùi, âm thầm và lạnh lẽo, nhưng khi xuất hiện thì không một ai có cơ hội chạy trốn. Và cũng từ đó, con người hiểu được rằng những gì nằm dưới lòng đất hay trong lòng một hồ nước tưởng như bình yên có thể chứa đựng bí mật nguy hiểm hơn bất cứ câu chuyện nào chúng ta từng nghe. Vụ nổ khí độc năm 1986 không chỉ là một bi kịch, nó còn là lời cảnh báo về sự mong manh của chính chúng ta trước những lực lượng tự nhiên mà ta chưa thật sự hiểu hết. Dù các nhà khoa học đã làm mọi cách để ngăn thảm họa xảy ra lần nữa, hồ Nios vẫn mãi là biểu tượng của cái chết bất ngờ, của bóng tối vô hình và của sự thật rằng đôi khi là điều nguy hiểm nhất chính là thứ mà ta không thể nhìn thấy. Và nếu có một điều mà hồ Nios nhắc nhở tất cả chúng ta, thì đó là sự tò mò giúp chúng ta tiến bộ, nhưng sự tôn trọng dành cho thiên nhiên mới là điều giữ cho chúng ta tiếp tục được sống. Cảm ơn bạn đã lắng nghe và hãy luôn giữ cho mình sự tỉnh táo, sự cảnh giác và sự tôn trọng với thế giới mà chúng ta đang bước đi mỗi ngày. Ngày nay, khi nhắc đến hồ Nios, người ta không chỉ nhắc đến một thảm họa kinh hoàng. Người ta còn nhắc đến một lời cảnh tỉnh, một minh chứng rằng trái đất vẫn còn những bí mật có thể lấy đi hàng ngàn sinh mạng trong tích tắc. Hồ Nios đã buộc nhân loại phải đặt ra một câu hỏi đơn giản nhưng đầy ám ảnh. Chúng ta thực sự hiểu hành tinh này đến mức nào? Bởi ở nơi tưởng chừng là thiên nhiên hiền hòa nhất, một mặt hồ yên tĩnh xanh ngắt nằm giữa núi rừng lại ẩn chứa một vụ nổ khí độc đủ sức phá hủy cả một vùng. Nó cho thấy rằng ngay dưới chân chúng ta, trong lòng đất, trong nước, trong không khí, vẫn tồn tại những lực lượng âm thầm vận động, đôi khi vượt xa khả năng dự đoán của con người. Sau thảm họa Nios, thế giới đã bắt đầu nhìn lại các vùng hồ núi lửa, đặc biệt là những nơi bị cô lập. Họ nhận ra rằng ngoài Nios, hồ Monun và nhiều hồ khác trên khắp hành tinh cũng từng tiềm ẩn nguy cơ tương tự. Và nếu không được giám sát, chúng có thể trở thành những quả bom tự nhiên treo lơ lửng trên đầu hàng triệu người. Nhưng có lẽ di sản lớn nhất mà thảm họa này để lại không phải là nỗi đau, cũng không phải là những con số khô khan. Nó là ý thức rằng chúng ta không thể xem thường tự nhiên. Tự nhiên không thù ghét chúng ta, nhưng nó cũng không có nghĩa vụ phải nhân nhượng chúng ta. Nó chỉ đơn giản vận hành theo những quy luật của riêng nó. Và đôi khi, những quy luật đó lại tàn nhẫn hơn bất cứ trí tưởng tượng nào. Thảm họa hồ Nios nhắc nhở chúng ta rằng sự sống tồn tại được trên hành tinh này là nhờ một chuỗi cân bằng mong manh đến mức gần như là khó tin. Thì một bất ổn nhỏ, chỉ một sự xáo trộn vô hình dưới đáy hồ, cũng đủ để thay đổi số phận của cả một vùng đất. Hôm nay, khu vực quanh hồ đã hồi sinh. Cây cối xanh trở lại. Những ngôi làng được xây mới, xa hơn, an toàn hơn. Trẻ em lại cười đùa, chơi đùa trên những ngọn đồi mà cha mẹ chúng từng bỏ chạy để giữ mạng sống. Thời gian luôn chữa lành, nhưng nó cũng luôn nhắc nhở. Và nếu có điều gì mà hồ Nios đã dạy chúng ta, thì đó là lời nhắc này. Hãy luôn tôn trọng thiên nhiên. Hãy luôn lắng nghe nó. Và đừng bao giờ quên rằng, ngay cả trong sự tĩnh lặng tuyệt đối, một cơn bùng nổ cũng có thể đã bắt đầu.